Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Trong tinh nghịch, sau khi đột phá vấn đỉnh, Vương Lâm chỉ còn ít thời gian nữa sẽ rời khỏi yêu linh chi địa. Thế nhưng rất nhanh, anh ấy sẽ trở lại đây một lần nữa. Và liệu rằng khi Vương Lâm quay trở lại yêu linh chi địa sau 500 năm, tu vi của hắn mạnh đến mức nào, bộ lạc luyện hồn tông ở đó phát triển ra sao? Vương Lâm cuối cùng đã mang lại cho họ những lợi ích gì? Vậy thì ở video này, chúng ta cùng nhau tìm hiểu nhé! Đầu tiên, khi Vương Lâm đi tới yêu linh chi địa, nơi đây vẫn là lãnh địa bị 9 đại yêu đế chia cắt thống trị. Khi Vương Lâm đi tới, nhờ vào tầm nhìn của mình, luyện hồn tông vốn đã sụp đổ vì mình lại một lần nữa có cơ hội tái sinh tại yêu linh chi địa. Tuy nhiên, trong khoảng thời gian ở đây, Vương Lâm lại vô tình phát hiện ra âm mưu của Thiên Vận Tử. Bởi vậy, anh ấy đã vội vã rời khỏi yêu linh chi địa. Từ đây, trong 500 năm Vương Lâm rời đi, luyện hồn bộ lạc liền tiến vào thời kỳ phát triển hưng thịnh nhất và không ngừng lại. Dưới sự nắm quyền chung của Thập Tam và Âu Dương Hoa, luyện hồn bộ lạc lấy luyện hồn bí thuật làm chiến lược cốt lõi, nhanh chóng thôn tính các bộ lạc xung quanh, thậm chí là còn vươn tới cả một số thế lực đại yêu đang suy tàn. Từ đây, luyện hồn bộ lạc đã trở thành thế lực cực mạnh tại đất yêu linh, họ không sợ mấy đại yêu cũng như cường địch báo thù. Và nhờ sử dụng luyện hồn bí thuật, yêu thú cấp cao bị luyện hồn bộ tộc thu phục ngày càng nhiều, từ đó hình thành nên sức mạnh của luyện hồn bộ lạc. Ngoài ra, luyện hồn bộ lạc không phải chỉ biết chiến đấu, họ đối với cao thủ của các bộ lạc khác cũng ra sức lôi kéo. Lâu dần, họ cũng trở thành một trong những lực lượng trung kiên của luyện hồn bộ tộc. Cũng chính dưới quyết sách vừa thôn tính vừa lôi kéo này, luyện hồn bộ tộc mới một bước trở thành siêu cấp bộ lạc với dân số hàng 10 vạn người. Lúc này, luyện hồn bộ lạc mới có được nền tảng sơ bộ để trở thành một tông môn. Đương nhiên, sự trỗi dậy mạnh mẽ thời kỳ đầu cũng từng gặp phải trở ngại. Do luyện hồn bộ lạc thời kỳ đầu từng nhắm vào một mạch khoáng của Hỏa Yêu quận, thế nên họ đã bị yêu đế Hỏa Yêu biết được, sau đó liền phát động chiến tranh, mấy lần vây quét toàn diện. Đáng tiếc, Thập Tam với tư cách là chiến lược số 1 của luyện hồn bộ tộc, hắn không chỉ thành công chống đỡ được sự vây quét, thậm chí còn phản công lại quân của yêu đế. Điều này cũng bởi xung kích tinh thần mà luyện hồn bí thuật gây ra cho tu sĩ cấp thấp, căn bản đại quân của yêu đế không thể chịu đựng nổi. Dưới sự phản công mạnh mẽ của Thập Tam, đại quân yêu đế toàn bộ trọng thương, yêu đế cũng buộc phải tạm thời cầu hòa. Chỉ vì 9 đại yêu đế đang ở giai đoạn giằng co, phía yêu đế nếu như nguyên khí đại thương, vậy thì các yêu đế khác tất cả sẽ liên thủ tiêu diệt hắn. Cũng chính vì lý do này, yêu đế Hỏa Yêu đã buộc phải đem mạch khoáng yêu linh trong lãnh thổ nhượng lại cho luyện hồn bộ tộc. Chính từ đây, luyện hồn bộ tộc nhanh chóng bành trướng, đạt đến mức độ không thể vãn hồi. Mà cùng với việc tranh đấu nội bộ của 9 đại yêu đế mở rộng, luyện hồn bộ tộc âm thầm lặng lẽ phát tài, rõ ràng đã trở thành đại tộc đệ nhất đất yêu linh. 500 năm sau, khi Vương Lâm với tu vi đạt đến Khuy Niết, anh ấy đã liền xé rách không gian trở về yêu linh chi địa. Ngay lập tức, chào đón hắn là tiếng hô tông chủ vang dội, trực tiếp hàng triệu tu sĩ vô cùng cung kính hành lễ với lão tổ. Vương Lâm nhìn thấy bộ lạc đổ nát trên nền đất cũ ngày xưa, nay đã phát triển thành một tòa hồn thành hùng mạnh, khí thế nguy nga, hắn không khỏi vui mừng nở một nụ cười. Ban đầu, hắn cũng chỉ là ý định nhất thời, chỉ vì để hoàn thành lời dặn dò lúc lâm chung của Đụ Thiên. Hắn cũng không ngờ tới, luyện hồn tông sau khi tái lập có thể phát triển nhanh đến như vậy, thậm chí còn vượt xa quy mô của luyện hồn tông lúc trước. Luyện hồn tông tại yêu linh chi địa ngày nay đã đạt tới cấp bậc của tu chân quốc lục cấp. Đương nhiên, Vương Lâm cũng muốn góp một sức cho thế lực tận sinh này. Chỉ chút nhỏ này thôi mà sau này, luyện hồn bộ lạc vốn từ một bộ lạc phát triển hoang dã, này đã trở thành một trong mấy thế lực lớn của toàn bộ nghịch trần giới, có khả năng chi phối sự vận hành của trật tự, cũng thực sự trở thành một trong những trợ lực đắc lực để Vương Lâm khống chế toàn bộ nghịch trần giới. Có thể nói, nhờ có Vương Lâm mà luyện hồn tông vốn đã sụp đổ vì mình, lại một lần nữa có thể quay trở lại và còn lợi hại hơn xưa đúng không nào các bạn? Thế nhưng các bạn có tò mò xem luyện hồn tông sau này có những điểm mạnh gì? Toàn bộ những pháp bảo như tôn hồn phiên sẽ kinh khủng thế nào không? Vậy thì hãy theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn!